we're live. Oh my gosh. Hello, everybody. Happy Monday. It is 6 p.m. in Los Angeles, California. Hình như bây giờ đổi giờ bên Việt Nam bây giờ là... Hình như bên Việt Nam bây giờ là 9 giờ phải không? No. Yes. Yes. Okay. But it's still morning. It's still morning in Vietnam. So good morning, Vietnam. Hello, everybody. If you are watching from the United States, give me a 1. If you're watching from Vietnam, hello, Vietnam. Peace. Give me 2. Give me 2. Để coi số 1 cái số 2 đây. Quý vị đang số 1 cái số 2 đây. Let's see it. Hello, Shannon. We've got Nguyen. Of course, one of my favorite people. Phát Ngô. One of my favorite people. And chị Minh Châu now. And of course, my biggest fan, Jim Rutter. Well, almost my biggest fan. Almost. My husband's my biggest fan. Wow, có số 3 hả? Số 3 là Canada phải không? Hello. Oh, here comes the music. The music's going down. Nó tự động nó fade. Hôm nay nó tự động nó fade. Very good. That song is called Feeding the Ducks. I don't know why. I don't know why. Okay. Rồi. I hope you are doing well. I hope you are doing well. I see lots of ones. Very, very good. Lots of ones. Well, this is good. You know why? Là tại vì chủ đề của chương trình hôm nay đó. How to hire your kids. Nếu mà quý vị có cái business nào đó, làm sao mà mình thuê mấy đứa nhỏ nó làm cho mình, rồi khi đó mình trừ thuế nè, mà nó không có phải là đóng thuế nè. Nghe sướng không? So there are tax advantages to hiring your children. But you have to do everything correctly, right? You got to do it legally. If you're new to the program, is anyone new? Có ai là first time không? First time coi không? We have lots of ones, so that's very good. And then, of course, we've got this person here from Canada. And Hiuna. Thank you very much. Very nice. Very nice to see some familiar faces. Okay. Oh, my hair. Rồi. First of all, before we get into it, I want to tell you about this Thursday's live stream. Okay. Listen up, ladies. And you gentlemen, too. If you've got skin, you'll be interested in this program. Nhưng mà nhất là mấy chị mấy em á, you're gonna like this, okay? This Thursday, we've got Kyla on the show, and she is going to talk about skincare over 40. If you're 39, you better be listening. Nhưng mà, you know what? It doesn't matter how old you are. Nhưng mà special cho những người mà 40 tuổi trở lên đó nha. Your skin changes. And that's when you really start to start thinking about, well, how do I look young? How do I keep my skin looking young? So it's going to be a very good program. Oh yes, chị Minh Châu, thank you for reminding me. Quý vị ơi, còn lâu lắm nhưng Leyna nói trước nha, tại vì đang plan và cũng là rất là muốn gặp quý vị nên I want to give you notice so you can plan. Nhưng mà qua tháng Giêng là January đó, I'm going to be in in Washington, in Virginia, and also in Atlanta. And tính là trong Virginia sẽ là một buổi. And then I would love to meet you and talk more about the stuff that we've been talking on the program about finances and how we can help you. Okay, so that's in January. Hello, Mr. Sydney from Sydney, Australia. But thank you, chị Minh Châu. Yeah, so I will remind you again. Nhưng mà quý vị nhớ là tháng Giêng hình như là ngày 13, 14. That weekend. I'm going to be in Virginia. So Grace loves the show. Grace, this show loves you right back, honey. Thank you so much. Rồi. So tonight's video will be about how to hire your children, make it legal, make it IRS compliant, and make it to your advantage, your
tax advantage that would be. So, okay, so let's go to the slides. If you have questions, go ahead and ask them. But one more time, nhớ nha, this Thursday now, we're going to talk about skincare over 40. Lady hay là men hay gì, you're all welcome. Miễn sao mình có da. As long as you have skin, you're welcome to watch. Thick skin hay là thin skin, it doesn't matter. Okay? Nhưng mà I like people who are thick-skinned. Tiếng Việt mình có cái câu nói gì không? Phải like you know, English they say thick skin. Yeah, là mình không có bị mình không có dễ bị đau á. Đau không phải là painful, nhưng mà như người ta nói mình không có dễ mất lòng, dễ này kia đó, mới kêu là thick skin. Nhất là mấy người mình làm trong ngành của Leyna hồi trước nha, làm trên đài đó. You have to be thick-skinned. Okay? You have to be thick-skinned. Anyway, okay, so that's for Thursday. That's for Thursday. But tonight, we are going to talk about hiring your kids. What? Yep. First of all, we have to have this disclaimer. Mặt dày hả? Mặt dày. Nhưng mà cái mặt dày này là nó là thực sự là câu nói Việt Nam không? Hay là mình dịch thôi? Mình nghe người Mỹ nói, mình dịch ra thôi. That would be interesting to find out. Thank you, Jim. Jim is reminding everyone just to hit the like button. Hey, if you're confident, go ahead and hit the like button now. Okay. Here's the disclaimer. And we all do this together. We put on our best broadcasting voice and we say it together. Ready? Here's the disclaimer. This video is for educational purposes only and is not meant to be taken as specific tax, legal, or investment advice. For free personal consultation, email LeynaWin@vanmay.com. Why? Every situation is different. I am not a tax expert. I am not a lawyer. Không phải là như vậy là mình không biết về những cái điều đó, nhưng you need a personal consultation. And if you need tax advice and legal advice, then you should be talking to your CPA or your lawyer. Nhưng mà there are so many people out there đi khai thuế, nhưng cái người khai thuế cho họ không có chỉ cho họ những cái này. Why? Well, because very often, if you're having someone do your taxes for you, all they're doing is filing your taxes for you. Nên là họ chỉ là khai thuế cho mình thôi. So if they're filling in a 1040 form for you, you know what that is? That's the form to pay. That's the form to pay taxes. Nên you have to take responsibility and learn these things. Okay? And ask them. Bây giờ Leyna có rất là nhiều những cái idea mà nó là legal hết. Mình phải là làm cái gì mà phải là hợp pháp nha. Mình làm cho đúng. That's why mấy người mà họ giàu có đó, trời ơi, họ có team. Họ có team và mấy cái người team đó họ đi, họ tìm hiểu, họ biết all of these things. So here is some information for you. Okie dokie. Hiring your kids. Why? Why would you want to hire your kids? Because you love them. But also, what else? Tax benefits. Lợi ích về thuế khi mà mình hire những đứa con của mình làm nhân viên cho mình đó. You can develop their work skills. Okay? Phát triển kỹ năng làm việc. Mình phải là teach những đứa con mình là phải là biết làm việc. Okay? I know là rất là nhiều cha mẹ Việt Nam không có muốn con mình đi làm. Cứ là mình đi cày. Nó cho cái thời gian để nó lo học. I understand that, nhưng there is value in putting your kids to work. Yep. Để nó biết cái đồng tiền. Don't just give them everything. Okay? Còn như nếu mà quý vị không có muốn là con cái nó đi, nó kiếm cái job gì mà, mười mấy đồng một tiếng đồng hồ mà nó phải là đi dọn dẹp, quý vị không thích phải không? Hire them to work for you. Okay. Rồi.
And then they can start saving money. Mình phải dạy cho con cái mình biết tiết kiệm tiền. Hình như Leyna gặp rất là nhiều người lớn cũng không biết vậy luôn đó. So we need to educate ourselves, and then we need to teach our kids how to start saving money as soon as possible. As soon as possible. And when your kids are earning money, earned income, nhá, là tiền lương đàng hoàng đó, đi làm được trả tiền đàng hoàng đó, they can start doing things like opening up an IRA or a Roth or an IUL. You don't even need earned income for kids for an IUL. Nhưng mà you need to start them saving. The best thing for their future. Best thing luôn. Okay. So these tips are if you are a sole proprietor or have a partnership with your spouse. So nếu mà quý vị là chủ sở hữu duy nhất á, hoặc là mình làm việc với vợ chồng nha, như vậy là vợ chồng own cái business. Nếu quý vị làm việc với người khác, có người partner không phải là vợ hay chồng á, the rules are different. So this is for you own your business or you're running it with your spouse. For example, nail or hair salon, restaurant, an office or a store. Okay, mình có văn phòng hoặc cái chợ hoặc là cái tiệm or whatever. If you are the boss, if you own it, this is for you. This is for you, okay? I hear some noise back here. Hold on a second. What's going on? I hear some noise back here. My boss is home. My boss is... Xin chào. How are you, honey? I'm good. Okay. Hey, everyone. No, I don't know if they can hear you. Oh. Where are you? Oh, I'm looking. I don't know where I'm looking. Oh. Okay, welcome home. Thank you. Mm. Who's all on? A lot of Jim people. Rotter. Of course, Jim Rotter's on. Yep. We've got Michael. We've got some people from Canada. Nice. Yes, and some Virginia. Oh, Mhm. Virginia. We're Mhm. going to be there. Yeah. Yeah. I just told them Oh, good. we're going to be Good, there good, in good. January. Yeah. Okay. Awesome. Okay, bye, everyone. Okay, can you smell that rice? Doesn't it smell Yeah. good? There's also nước mắm there too. Nước mắm? Nước mắm. Bring it. Bye. Okay, rồi. So again, nếu quý vị là chủ nha, this is for you. Trước hết, mình phải là làm theo cách mà không có gặp rắc rối với IRS. You gotta be compliant with the IRS. Here's how you can be compliant with the IRS. First, choose a job that's age appropriate. Nên mình phải chọn những cái công việc mà nó phù hợp với cái độ tuổi của con mình á. Okay? They can't be 5 years old and do bookkeeping unless they're a prodigy. Yeah, nó 5 tuổi mình không có nói là nó làm kế toán được. No. So it has to be age appropriate. Is there an age limit? Well, for tax purposes, on tax treatment, how they're taxed, okay, then under 18. But they can be 0. So 0 to 18 for most of what we're talking about, yeah? Mình phải trả lương cho công bằng. You have to pay a salary that is fair. Now, what do we mean by fair? Well, I don't think you're going to underpay your kids, but it has to make sense. So if your child is cleaning the office, okay, là mình hire một đứa con để cho nó dọn dẹp trong văn phòng thôi đó, rồi mình sẽ trả tiền cho nó. And you say you're going to pay them $50 an hour? If you would pay someone else that's what you got to think about. Yeah. Would you pay someone else the same amount of money for doing the same kind of work? So make it make sense. Don't do anything crazy. Oh man, I wish, you know what I need to do? I need to buy a red flag so that I can say, can you red flag if you don't do it, if it's too crazy, right? Okay. And you should keep track of their work hours. Mình phải theo dõi giờ làm việc của con cái. Now, for those of you who've done any business with me, who've worked with me, you know that I am very detail-oriented. Và Leyna thích làm việc, cái gì cũng phải đâu vào đó. Làm kỹ lắm. Yeah. Sometimes khách hàng họ text,
Nhưng Leyna cũng là đáp lại những cái conversation qua email. I like doing that. Để mình có documentation đàng hoàng. Okay, mình làm cái gì mình phải là you gotta do it right. And so I'm very particular. Mình làm cái gì á, mình làm theo luật. You push it all the way up to that line. Mình làm miễn sao mà mình làm không có trái luật thôi. But I can tell you there are a lot of people who hire their children who don't keep track of their work hours. Okay? And other things. Nên thực sự là không có ai bắt buộc, nhưng you should, because if you ever get audited, if anyone ever questions it, mình có record, mình có giấy tờ đàng hoàng. Okay? So you should theo dõi nhá. It's just record keeping, that's all. You should write out a contract. Yes, một cái employment contract đàng hoàng. Nó rất là, it's very, nó đơn giản lắm nha. Nhưng mà you should have one. Again, a lot of people don't. A lot of people for years have been hiring their children and don't actually have a contract. Nhưng mà you should. And then you should fill out the proper IRS forms like the W-4 and the I-9. Okay, you can look that up. That's very, very simple. Nhưng mà doing these things will keep you compliant with the IRS. Now, if you look at it, nó đâu có khó khăn gì đâu. You can do this. You see how easy it is actually? Rồi mình keep những cái record, that's it. And then I'm going to tell you the advantages of doing it, okay? Question: can I write off paying my child as a business expense? Yes, you can. You can deduct your child's wages as a business expense as long as the pay is reasonable and the job they do is necessary. Như vậy là yes, mình trả tiền cho con. Rồi khi mà mình khai thuế, mình trừ cái tiền đó được. Miễn sao mà cái việc mà con cái mình làm á là nó cần thiết. And cái tiền mình trả nó là reasonable. Okay? Reasonable. Nó không có quá đáng nha. And I'll give you some examples later. I'll give you examples now. Examples of job duties that your children can perform. Data entry. Very easy. So my children do this for me. Data entry là nhất là cái công việc mà Leyna làm đó, nhiều lúc mình cứ là mình transfer cái này qua cái kia thôi. Computer. Mà dạo này, man, đứa con nít nó làm computer, nó làm cái, they're done. They're very, very good at it. So data entry is very easy. Okay? They can be a model for advertisement. This is a big one. Như vậy nếu mà con của quý vị mấy tháng, một ngày, one day old, whatever, it doesn't matter. They could be 0 years old. Okay? Doesn't matter how old they are. Nhưng mà nếu mà quý vị chụp hình đứa con, you take a picture of your child, you use it for an advertisement. Mình xài cái hình đó để quảng cáo cho business của mình. You can pay them for that. Okay? You can pay them for that. Social media posts. Cái này là no-brainer. Như quý vị biết, nowadays, oh my God, everything is social media, right? You have to have a Facebook page for your business, hoặc là mình quảng cáo, mình post, you respond to people. You can hire your children to do that for you. That is a job. Did you know there are adults who get paid to do that too? Social media managers? I am not kidding. Nên tại sao mình không có trả tiền cho đứa con của mình? Nó làm những việc đó cho mình rồi mình trừ thuế. Mà không phải là mình trừ thuế thôi nha. There's more. Okay. First of all, how do you like the topic? Quý vị có thích cái chủ đề như vậy không? You find it useful? Do you lie? Do you lie? Quý vị thích không? Another job, cleaning up. Very easy luôn. Yep. Linda Lee loves it.
I love you back, Linda. I love you back. Okay. You can pay your child to clean up. Guess what? I know it's very hard to get your children to clean up like their room. Nhưng mà once money is involved, they do it fast. They do it fast. I speak from experience. Mình trả tiền cho con cái mình, nó clean up cái văn phòng, nó clean up cái tiệm. Okay, nó đi đổ rác. Okay, nó clean the windows, nó chùi bụi, whatever. Put them to work and pay them some money. Scheduling. See, I bet. Sau cái buổi video này, quý vị có thể ngồi mình think, bây giờ nó làm cái này được nè. And if you think about it, there's a lot your children can do to help you. And mà thực sự nó really help you chứ không phải là mình chỉ làm để trừ thuế đâu nha. Okay, so you're not doing it just for the tax write-off. They can really help. They can learn. Instill good work ethic. Right? Show them. Hồi trước nha, my son, because, you know, lâu lâu nó cần tiền, right? I gift him. He gets a lot of gifts from ông bà ngoại, ông bà nội. They always cash gifts, just like a lot of Asian families. Thì sau này khi mà nó quen với bạn gái, nó cứ đi nơi cái chỗ Castaways, cái nhà hàng gần đây, gần nhà. Mà it's very expensive. Nó đi lần đầu không sao. Khi mà nghe nó đi lần thứ hai, that's when I start talking to him. Okay? Nó chưa biết đâu. Sau này, Leyna không có cho nó tiền nữa. Nếu là you have to earn it. Lâu lâu nó xin á. Nó xin chút tiền để nó đổ xăng hoặc đó. I said, oh, now do you understand tại sao hồi trước mà má, mỗi lần mà nó đi ăn cái chỗ đó, nó dẫn bạn bè đi. Nó dẫn bạn bè, nó rất là generous. Nó dẫn đống bạn bè đi là nó trả tiền hết. Nên mình phải là nói là you have to watch your spending. Chứ mình mà cứ con cái cần tiền mình đưa nó, mình cho nó tiền, nó không có appreciate the value of money. Nhưng mà bây giờ he does. And now he borrows my car because he doesn't want to waste the gas on his car. Okay. Scheduling. Có thể là also bookkeeping, answering phones. Yeah. Nếu mà quý vị có một cái tiệm, rồi nó trả lời điện thoại nè, nó schedule nè. Okay, mấy người làm nail, có người muốn schedule tới làm nail, nó làm scheduling cũng được. Hoặc là if they're a little bit older, they can do bookkeeping for you. Okay, they can answer the phones. There's a lot they can do. And these are actual things that you need. Okay? All right. So far, so good. You're loving it. Topic is great. Sometimes we forget. Yes, indeed. Oh, Phát used to work with his parents since he was 12 in a photo studio back in Vietnam. That's excellent. Bởi vậy, Phát, em thấy không? Phát is rất là giỏi. He rất là chịu khó. He biết là he's going to do whatever it takes. You have to learn that from a young age. Okay. How much can I pay my child tax-free? Does anyone know the answer? It's actually a lot. Đối với một đứa nhỏ nha. Your child can earn up to the standard deduction amount for the year without owing income tax. So for 2023, it's $13,850. Dennis, that's a great question. I just answered it, honey. Just answered it. Do they file tax? Not if they make up to the standard deduction. For 2023, it's $13,850. Last year, I think it was $12,950, I think. Someone can look it up, make sure I'm right, but I think it was $12,950 last year. So it continues to go up. Như vậy là sao? Mình trả tiền lương cho đứa con, mình trừ thuế. Đứa con không cần phải khai thuế. Up to the standard deduction. Bây giờ quý vị đi sanh con cho nhiều đi. Because you know why? No, I'm kidding. I'm joking.
Nhưng mà like if I have two kids, I put them both to work. Each child gets up to the standard deduction tax-free. Do you see how useful that is? Như vậy hồi xưa rồi, bây giờ quý vị nào mà own your own business, mà có đứa con hồi xưa rồi chưa có bao giờ mà xài cái tax strategy như vậy, quý vị thấy uổng không? Yeah, right? There's more. There's more. Let me see what the next, I forgot what the next thing is. Okay, your child will owe taxes for income over the standard deduction. So if you pay them over $13,850, they will have to file taxes. They will owe taxes on it. But here, hold on. Let me tell you something. If your business makes a lot of money, okay, let your child do a lot of work. You know why? You can pay them over the standard deduction. Yes, they have to pay taxes. But guess what? Pay them right up to the first, like the lowest tax bracket. Don't do $1 more. And then they still pay the lowest tax only on the amount that they make above the standard deduction. Cái này mà dịch ra tiếng Việt thì chắc chết đó. Nha, như vậy là mỗi năm có cái standard deduction. 2023 là 13.850. Nên nếu mà quý vị trả cho một đứa con, mỗi đứa đó nha, 13.850 thì nó không có cần là phải đóng thuế. Quý vị trừ thuế. Còn như nếu mà quý vị trả nó thêm một đồng thôi đó, khi đó là nó bắt đầu là nó phải đóng thuế. Nhưng mà nó vẫn đóng thuế nơi cái lowest tax bracket. So, gosh, I don't remember now what the lowest tax bracket, the threshold is. And was 1 or 2 years ago, they can make all the way up to hình như là 44,000 and they still pay the lowest tax bracket. Why is that important? Because I would rather have them pay taxes, the lowest tax bracket, than me paying at the highest tax bracket. Phải không? Do you follow? Leyna nói như vậy quý vị hiểu không? Does everyone follow? Please tell me that you understand that. Because that is very important. I want to know that you understand that. Nếu mình có một cái business mà cái tiền mình thu về được is pretty good, thì tại sao mình không có trả cho đứa con all the way up? It's okay. Nó cần đóng thuế, it's okay. Tại vì nó đóng thuế the lowest tax bracket. Right? Như vậy mình trả tiền cho con, mình trừ thuế. Một là nó không phải đóng thuế. Hai, nếu mà nó đóng thuế thì nó cũng đóng thuế cái mức là thấp hơn, thua hơn mình. Cái business của mình bây giờ nếu mà quý vị successful thì quý vị phải là pay taxes pretty high. Lynn understands. Thank you, Lynn. Thank you very much. I'm glad you understand. Okay, so just do the math. Is anyone watching now doing this? Bây giờ có ai đang coi mà đã từng trả tiền cho con mình không? Và trừ thuế. Okay? Và cho nó làm được cái income miễn thuế như vậy không? Có ai làm chưa? Nếu chưa, rất là ổn luôn. Okay? Very good information. Yes, I hope so. Rồi. Are there age limits? Are there age limits? Yay, Linda's planning to do it for 2023. Woohoo! Linda, honey, you keep on making the money and we'll keep on trying to find ways to save you some. Yes, tại vì nè, Linda có một đứa con trai nè. See, let him work. Oh, by the way, không phải chỉ con mình thôi, nhưng mà nếu quý vị có ông bà già ở trong nhà mà giúp quý vị được á, you can do that too.
Bây giờ tự nhiên nghe thấy wow, that's good, huh? Yeah. Bây giờ cho quý vị có ba hay má giúp mình. Okay? Maybe mình có cái tiệm hoặc là whatever it is, cũng giống như mấy cái job kia, hoặc là nếu mà quý vị maybe đăng một cái quảng cáo trên Facebook đi và mình use cái hình của cha hoặc của mẹ hoặc là bà nội, bà ngoại hoặc là mấy đứa con whatever. That counts. Nhớ. Rồi. Age limits. From 0 to 17, they do not have to pay Social Security, Medicare, or unemployment tax. Okay, up to the standard deduction. Over 18, they may be subject to Social Security, Medicare, and unemployment tax. Okay, so it all depends on what you're paying them, how old they are. Okie dokie. Does my child need to file their own tax return if they work for me? Hey, what do you guys think? Leyna bỏ thêm tiếng Việt đó. Con tôi có cần khai thuế riêng không nếu mà nó làm việc cho tôi? So it depends. It depends on how much income they earn. Nếu nó 17 tuổi trở lui và up to the standard deduction 13.850, then no. Khỏi khai thuế luôn. Okay? Can I still claim my child as a dependent on my tax return if I hire them? Oh, this is a good question. Như vậy, mình đang trả tiền cho con, mình trả tiền lương cho nó. Như vậy, khi mà mình khai thuế, mình có claim nó là dependent được hay không đó? What do you think the answer is? What is the answer? Can you claim your child as a dependent if you hire them? Yes. As long as your child still relies on you for financial support and then just meets all the typical dependent requirements, you can. You can claim them. Yes, you can. Are you kidding me? Did the internet just... Oh my gosh, I hate Spectrum so much. Oh my gosh, honey. Yeah, it does it all the time. I'm going to reload it and see, but I hate that. Are you wired in? Yeah, I'm hardwired. The same thing happened when I never have problems with the Wi-Fi. And it may be because you're running the cord so long. Try to do the Wi-Fi. But it's not as good. So I'm going to try this and see. But oh my gosh, it's awful. Can't do anything. I got to force quit now. I'm back. You know, we're going to fire Spectrum again. Now I'm on Wi-Fi. You would think that a hard wire would be better.
Apparently it's not. Sorry, everyone. Back to the slides. And now we have to start at the beginning. Sorry, everyone. Going through. Okay. Sorry, everyone. Tụi Spectrum chán dễ sợ, lần nào cũng bị hết trơn á. Có ai đây làm cho Spectrum không? Maybe my router needs to be replaced. I don't know. I do that all the time. It just, oh. Oh, look, I'm caught up anyway. So nếu mà trước giờ if you can normally claim your children as a dependent, it doesn't matter that you're paying them. You can still claim them as a dependent on your taxes. Okay? All right. Next question. These are questions you should be asking. Like if you're hearing me talk about this, then these questions should already be going on in your head. Like if you think, oh, this is a good idea, maybe I want to try this, maybe I should look into this, these questions should already be happening in your head. Should I give my child a 1099 or a W-2 tax form? Okay, so when you hire your kids, what are they going to be? Are they going to be a 1099 employee, which means independent contractor, or a W-2, an employee? Okay? As a rule of thumb, you should issue a W-2 for anyone who works for your business and is classified as an employee. This includes your child. So, if you if you control what they do, the manner in which they do it, the time in which they work, they're really an employee and they should be W-2 employees. And your tax person should be able to guide you and help you be compliant by filing the correct forms. I do see some other questions, so I will I'll answer them, okay? Oh, is that it? Oh, okay. Now, nhắc quý vị nha, that new show of mine on SBTN. So it's every Wednesday and Thursday, thứ tư và thứ năm, 10 giờ sáng, 5 giờ rưỡi chiều. Đó là thứ tư. Còn thứ năm là 12 giờ rưỡi trưa. Đây là giờ Cali hết đó quý vị ơi. Nên please try to catch that, okay? And give me a little love, little support. Rồi. Okay. So I'm going to go back and answer some questions that I saw. And then if you have any, if I didn't see it, please do ask. But for anyone who missed some of the stuff in the beginning, it's so important. I want you to make sure that you see these, okay? So again, I want you, if you really need specific tax or legal advice or investment advice, you should be talking to someone who is a professional, okay? Like if you need tax advice, talk to a tax person. If you need legal advice, talk to a lawyer, that kind of thing. And then everyone's situation is different, so I'm happy to help. I'm happy to look at your situation. If I refer you to someone, it's because I know them and trust them. If I don't refer you to anyone, please don't be upset. I just don't want to be responsible. I've heard a lot of horror stories. I don't know how other people work. I just know how I work. And that's all I can, I just be responsible for myself. Okay? So always think about this. It's actually very easy to do and it's so beneficial. Okay? Là mình có những cái tax benefit nè. Rồi, develop their work skills. It's actually good for your kids to work. Yes. And get them to start saving money. Tại vì bây giờ nha, nếu mà quý vị không đi làm, không có earn income, you can't open an IRA or a Roth, but they can if they're earning income. They could be 0 years old. They can still do it. So please look into that. Rồi. And then the rules that I'm talking tonight are if you are a sole proprietor or have a partnership with your spouse. Như vậy là mình own cái business của mình, hoặc là mình làm với vợ hay là chồng. Nhưng mà nếu quý vị làm partner với người khác, then the rules are a little bit different. So just know that. Nhưng mà rất là nhiều người, việc mình có nail salon, hair salon, okay, restaurants, những cái tiệm, những cái văn phòng.
Wow. Quý vị thấy uổng không? Mấy lâu nay mình trả tiền cho con mình hoặc là cha mẹ mình trừ thuế. Còn cái người mà được nhận cái tiền đó không cần đóng thuế. Wow, right? Nhưng mà làm cái gì cũng phải là hợp pháp nha. Phải biết là cái công việc nó phải là make sense. Cái tiền mình trả cũng là phải make sense và mình nên theo dõi giờ làm việc. Nhiều người không làm như vậy. Nhưng and I'm just telling you this from it's just better for record keeping. Mình làm ngay bây giờ just like khi mà quý vị mỗi năm khai thuế mà khai mileage on your cars. I bet 90% of you don't even keep track of your mileage. And then mỗi lần mà khai thuế quý vị phải là make it up. Hoặc là cái đó mình mới tính ra. So just do it. Just keep records. Write out a contract and then just fill out the right forms. Okay? Nhớ mình trả tiền cho con, mình trừ thuế được. Okay? Này là live hay là phát lại vậy? Why does it matter? Why does it matter? Cũng là information thôi mà. Phải không? Nhưng mà đang live đó nha. Okay. Here are some examples. Data entry. Cho nó làm trong computer. Chụp cái hình nó, cho nó làm model. Để mình quảng cáo. Mình quảng cáo cái business của mình. Cho nó lên Facebook, nó trả lời những người khách hàng hoặc là nó post hình. Dọn dẹp nè. Scheduling, bookkeeping, answering the phone. Trời ơi, so many things your kids can do for you. You can pay them up to the standard deduction and they won't have to owe any income tax. $13,850 for the year 2023. Đó là mỗi đứa nha. Nếu mà quý vị có 2 đứa con thì khi mà mình trừ thuế, mình nhân 2. Nếu mà quý vị có 3 đứa con thì mình nhân 3. Nếu quý vị mà có 4 đứa con thì giờ đâu mà làm việc mà tính về thuế làm gì? Oh my gosh, 4 đứa con hơi mệt. Ok, rồi. How much can I pay my child tax free? Remember, standard deduction. Whoops. Nhưng mà anything above that, they do have to pay taxes. Nên nếu mà quý vị trả cho nó 20.000 thì cái số trên 13.850 thì nó phải đóng thuế. Nhưng mà lowest tax bracket. Thì tội gì mình không có trả tiền cho con để nó pay cái low tax bracket. Còn cái business của mình thì mình giảm xuống cái thu nhập của business của mình. Okay? We talked about age limits. So under 18, no Social Security, Medicare, or unemployment. Nhưng mà if they're over 18, okay, Social Security, Medicare, and maybe unemployment taxes. So this is why you have to check with your person. Check with your person. Do they need to file a tax return if they work for you? So it depends on how much you owe them. Remember, up to the standard deduction, they don't have to do anything. Nhưng mà if you pay them more, yeah, they do. Can you still claim them as dependent if you hire them? Yes, you can. As long as they rely on you for financial support, just like the typical dependent requirements. Okay? So nếu mà quý vị phải nuôi nó đang ở nhà mình, you take care of, yes, file them as dependents. And then between 1099 and W-2, of course, talk to your tax person. But for your kids, you control what they're doing. You control their hours. You control how they're working. They're considered W-2 employees. Okay, and then just remember the show over there. What time is it? Oh, it's 1:45. I'm going to go through. Oh, do you have to submit proof of payment for your child when doing tax? No, you don't. No, you don't. But you should do it just because it's good record keeping. Nên mình cứ, and the thing is, mình không có cần là phải trả tiền nó hàng tuần hoặc là hàng tháng or anything. If you want, you can pay them at the end of the year.
Okay? Nhưng mà make sure you're doing it. Don't just say that you're paying them without paying them. That would be what? Hold on. Tax fraud. So don't do anything illegal. Right? So, yeah. Like I would always do something that has bằng chứng đàng hoàng nhá. Mình mở nó cái savings account. Rồi mình đưa tiền vào đó. That's it. That's it. You don't even have to let them use it. Nhưng mà you can start them saving it. In fact, you want to do a great thing. Bây giờ quý vị cho nó làm cho mình nè. Mình trả tiền cho nó nè. Rồi quý vị mở cái IUL cho nó. Nó đang trẻ, nó đang khỏe, giá cả rất là tốt luôn. Rồi cái tiền quý vị đang trả cho nó để quý vị trừ thuế. Mình bỏ vào cái IUL để mình đầu tư mai mốt nó cũng là tax free luôn. Nó grow tax free. Như vậy là you hitting it from all angles. That is smart, right? That is smart. Like what better way? And then they may not know it now, depending on how old they are. Quý vị mà làm được như vậy, mình trả tiền cho con nè, mình vừa là trừ thuế, nó lợi cho mình bây giờ. Nó không cần đóng thuế. Rồi mình tiết kiệm cái tiền đó cho nó, mình bỏ vào cái IUL cho nó. Nó được life insurance, nếu mà sau này nó bệnh hoạn, nó có tiền nè. Ok, giá cả bây giờ nó trẻ, nó khỏe, quá trời rẻ luôn. Rồi nó đầu tư compound interest, tiền lãi kép, không? And then later nó grow. Oh my gosh. You've just done yourself a favor and you've done a great thing for your children. Great thing for your children. Sau này nó 50 tuổi, they could have over $1 million cash in their IUL. Quý vị có tin vậy không? So I have clients mà thực sự khi mà mình nghĩ đến cái product nhá, mình giúp cho những người mà họ mới sanh con, mới sanh được mấy tuần thôi, they call me up, mua cái IUL liền. Thì Leyna làm một cái hợp đồng cho họ. Sometimes cái hợp đồng đó có thể là 30 năm sau, 40 năm sau, cái đứa nhỏ đó mới biết cái giá trị. It's incredible. Khi đó là Leyna đâu còn nữa đâu. Nhưng mà I helped them get it. Sau này nó lấy ra cái tiền retirement income tax free. Mà quý vị mà start bây giờ, mai mốt cái tiền nó rất là lớn luôn. Không đóng thuế nha. That's why, nhất là nếu mà quý vị có cái your own business, rất là nhiều cách để quý vị save money. Save theo cách là trừ thuế, mà save theo cách khác là tiết kiệm, rồi đầu tư miễn thuế. I mean, that sounds perfect, actually. Okie dokie. So, yes, you should pay them and have a record of it. So remember the record keeping, besides the W-4 and the I-9, keep their hours and a work contract. It's very easy. Bây giờ quý vị cứ là lên online, okay? Mình kiếm, mình Google cái employment contract. It's very simple one. And write it out. Để mình có thôi. Maybe you never use it. Maybe no one ever asks for it. Rồi đến cuối năm, hoặc là nếu mà quý vị muốn tiết kiệm từng tháng or whatever, tùy mình thôi. Nhưng mà cái người mà tax strategist của Leyna nói là mình không có cần phải trả nó hàng tháng. Nhưng mà just make sure là trước khi cuối năm, mình chuyển cái tiền vào cái account cho đứa con. That's it. Okay? And then, call me, rồi mở cái IUL. Rồi mỗi tháng cái hãng bảo hiểm nó sẽ draft thẳng từ cái savings account mà quý vị bỏ tiền vào đó. Nên quý vị là làm cái gì cũng là hợp pháp. Mình có record đàng hoàng. Và mai mốt con mình nó sẽ sướng. And they will thank you. Okay? Okay. Look at the time. Oh boy.
What's everyone emailing me and texting me about? Yes, yes. Very good. Okay. Proof nha quý vị. I read messages, I read emails. Sometimes it takes a little time to get back to you, nhưng mà quý vị phải nhớ đọc lại, Leyna sẽ là reply. So I love it. Okay. I hope you found that useful. Guess what else? I have more. I have more. Bây giờ, who here owns a business? I want to see who actually owns a business. Nếu mà mình là W2 employee của hãng á, thì có thể mình không có use được cái này. But if you have your own business, I know Linda does. Okay? If you're an insurance agent, a real estate agent, if you have một cái tiệm, even if you sell online, nếu mà quý vị có một cái business mình đang bán đồ online, that's your own business. Miễn sao mà mình không có partner với người khác nhé. What else? Tiệm nail, tiệm tóc, tiệm làm massage. Có tiệm nào gần đây không? I need a massage. I need a massage. If you've got your own business, there are so many things that you can do. And it's legal and legit. Okay? Chứ đừng có nghe người ta nói, người ta xúi, người ta nói làm gì làm. No. Mình làm cái gì cũng vậy. Hợp pháp. Everything has to be đúng. Okay? So I have another one. Mà đây là chia sẻ với quý vị biết là I have a tax strategist. Okay? Năm vừa rồi he charged là 10.000. Bây giờ năm này quý vị biết ông có charge bao nhiêu không? 25.000. Không phải là người làm thuế, even though he là làm thuế, he khai thuế cho Leyna. Nhưng mà he's a tax strategist. Which means không phải là mình đưa giấy tờ để ông khai thuế cho mình đâu. That's not it. Nhưng mà ông á, chỉ cho mình biết làm những cái gì để mình bring down your taxable income, mình hạ xuống cái thu nhập mà phải đóng thuế đó, phải chịu thuế đó. Và mình đầu tư, quý vị biết không? Trời, khi mà mình vào ngành rồi, khi mà mình biết á, khi mà mình nói cái đầu tư nó nghe rất là dễ, đơn giản lắm, đầu tư. But there's so many different ways of đầu tư. Quý vị biết là có những cái cách để mình đầu tư, mình được tiền nhưng mà mình được trừ thuế nữa, vừa đầu tư vừa trừ thuế, và nó trên cái phần trăm mà cái số tiền mình bỏ ra để đầu tư luôn đó, rất là good luôn. So anyway là vợ chồng Leyna là có team đàng hoàng để họ lo những cái việc đó, và ông xã của Leyna rất là kỹ càng, còn hơn Leyna luôn á. Oh my gosh, ai mà gặp anh nó rồi, you know, he là everything, he biết tính everything down. He's very good. That's why he teaches finance at USC. He's an advisor with Merrill Lynch, and we work together to help clients. So nếu quý vị sắp retire, hoặc là mình đã move job rồi đó, hay quý vị mà move job rồi, đừng có để cái with the old company, và chưa chắc chắn như là quý vị nên roll over to the new company. Nên nếu mà quý vị có 401k từ cái hãng cũ, mặc dù quý vị đã roll over hãng mới rồi đó, you can still do something with that. You can control that. Còn 401k của hãng mình đang làm nào, can't do anything about that. Stuck. Nên quý vị, mình có nên max out hay không nha. Okay? Better ways to save and grow your money. Okay? So if you need help, there is my email. We will help you. But anyway, những cái mà Leyna chia sẻ đó là từ cái người tax strategist. Họ lo cho mình đó. Họ làm everything cho đúng nha. Is my tax guy in OC? No, he is not. And before
like I know, like before when we were looking, we interviewed a lot of people, and Danny wanted to meet them in person. You know, you got to like the person. Nhưng mà now we found someone who is not local, but we meet him on Zoom. So we interviewed a lot of people. Can I just tell you, why is it so hard to find a good financial person, a good tax, even a tax preparer? It's so hard to find a good one. I don't know why. But it took us years to find the right person. Nên Leyna mới chia sẻ những cái mà mình learn và đã từng làm rồi. Okay? Here's another one. Here's another one. Nếu quý vị own your own business, you can rent your house out to your business. Mình trừ thuế. Okay? Và có cách để mình, just like this, có cách để mình trừ và không cần đóng thuế. Totally legitimate. Mình chỉ cần biết tìm hiểu từ ai, mình chỉ cần biết làm thế nào cho nó hợp pháp. Okay? Nên quý vị mình đừng có nghe bạn bè nói nha, that's a whole different thing. I talk to a lot of people and they tell me, and I said, no, cái đó đâu có đúng, chị nghe ở đâu vậy? Thì nghe bạn nói, no. Do not take financial advice from friends who really don't show you anything. All they're doing is this. Oh, hello there. All they're doing is this. No. Okay? Nhất là có nhiều người có mấy tiệm nail đó. Cứ nghe người ta nói là bây giờ tiền bạc là đừng có bỏ nhà băng, đừng có là bỏ đâu hết, mình phải xài cho hết chứ không có. What? That's the worst advice I ever heard. Bởi vậy, Leyna nói chuyện với những người khách hàng, họ làm tiệm nail, họ làm ra tiền, tiền dữ lắm luôn. Nhưng mà khi mà nói về savings và mai mốt mình về hưu, mình có tiền nào không để mình sống? Không luôn. Cái thu nhập hàng tháng và cái tiền tiết kiệm hàng tháng. Oh my gosh. Quý vị có khả năng chứ không phải là không có. You just need direction. You just need to know how to do it. And you can do it. Okay? So, I want you to have a comfortable retirement. Okay? Mình không phải là đủ sống thôi. Quý vị đừng có nói cái câu là đủ sống thôi. Because are you sure you have đủ sống? No, you don't. Họ nói mai sau này họ có 2.000 tháng đủ sống rồi. Oh, really? You think in 20 years, 2,000 a month is đủ sống? No way luôn. No way luôn. Nên, yeah, my camera is drunk. Fat. You're stealing my lines now. 2.000 tháng is nothing, quý vị ơi. Yeah. It's so funny to me that sometimes người Việt mình cứ, tôi không sống lâu như vậy đâu. Tôi không có tới 86 tuổi đâu. 2.000 tháng là đủ sống rồi. Họ chưa tính thuế. Họ chưa tính lạm phát. Không cách nào. Nên, và họ chưa tính bệnh hoạn nào. Okay, cái đó mới là that's a big concern. Nên, wherever you are, I meant wherever you are in your life, tuổi nào á, chứ không phải là địa điểm. Nhưng mà địa điểm, same thing. Whatever state you're in, I can help. Nhưng mà whatever age you are, everyone can do something. Everyone can stand to make a change for the better. Oh, I wanted to tell you this. When will we do this video? So my husband did a thing so that I can show you. This is how he helps. Well, now they're his clients too. Nhưng mà a lot of them were my clients who, mình lo về cái vấn đề bảo hiểm nhân thọ và cái tax-free income sau này. Còn
dĩ nhiên là không, that's not it. You have to have other stuff. Thì ông xã Leyna lo cho những cái 401k, cái IRA, lo cho thuế tương lai của họ, lo tính vào lạm phát cho họ, lo cái income stream, help them meet their goals. And so I wanted to show you how to do that. And so he made one for me that I can show you. And it's amazing luôn. Là bây giờ mình nói, sau này mình muốn là 1 năm mình được cái số tiền này. Mình sẽ cần cái số tiền này để con cái đi học nào. Tại vì con của Leyna bây giờ nó chưa, nhưng mà nó sẽ vào đại học. Và sau này vợ chồng muốn là đi traveling. Thì mỗi năm cần bao nhiêu tiền. Write it all out. Rồi mình coi lại tài chính của mình. How it will grow. How taxes will affect it. How inflation will affect it. And then he can show you what you need to do để bảo đảm là mình sẽ có tiền. Không phải là để đủ sống thôi, nhưng mà đủ sống theo cái lối sống, cái lifestyle mà mình mong muốn nha. Còn như quý vị đã đi làm mấy chục năm khổ rồi, tại sao mà mình chỉ là đủ sống thôi? Còn như, if right now you're 30s, 40s and you have parents who are older. Hôm qua nói chuyện với một em, kêu Leyna bằng chị. Nhưng mà khi mà lấy chi tiết để làm cái application, her mom and dad hơn Leyna 4 tuổi thôi. Oh my God. Tự nhiên mình thấy mình già dễ sợ. But anyway, do not forget your parents. Nhiều lúc, tiếng Anh có cái câu là you don't know what you don't know. Okay? You don't know what you don't know. Nhưng mà you should know. Mình nên tìm hiểu. Mình đừng có, nó kêu là follow the herd. Hồi trước giờ nghe họ làm, mình cứ làm theo. Mình không có đặt câu hỏi gì hết. Mình không có biết là nó thật sự nó lợi cho mình hay không. Nhưng mà người khác làm thì mình làm thôi. Don't do that with your finances. Okay? Cái gì cũng vào watch for yourself. Okay? Mỗi trường hợp khác nhau. Nhưng mà anyway, I want to do a video, so I want to show you. Oh, it's amazing. Trong đó là tính là đứa con trai sẽ cần chừng này tiền để đi đại học, đứa con gái sẽ cần chừng này. Hai vợ chồng sau này muốn ít nhất 1 năm phải được cái số tiền này để đi du lịch. Rồi khi mà mình nghĩ lại, ok, bây giờ bao nhiêu tiền mỗi năm để sống cho thoải mái nha. Không phải đủ sống đâu. Thoải mái luôn đó. And then, all the tài chính mình đang có bây giờ, and what we can do. Oh my gosh. Oh my gosh. So please take care of yourself. Don't do something because everyone else is doing it. That's crazy. You are not like everyone else. Don't do things without asking questions. Okay? So many people have 401ks. I ask them, mỗi tháng mình đóng vào 401k bao nhiêu vậy? Không biết luôn. Quý vị có biết là 401k có cái fee của nó, quý vị đang trả, quý vị không biết luôn, phải không? Mai sau này họ cứ nghĩ là, không, bây giờ tôi đóng vậy, mai mốt lấy ra không đóng thuế. That makes no sense. Thuế bây giờ đang thấp. Nhưng mà mình cứ hoãn thuế để mai mốt cái số tiền đó mình đầu tư nó được lớn hơn, mình phải trả tiền trên con số lớn hơn. Còn thêm, khi đó mà thuế tăng là mình chết luôn. So mình phải lo cho những trường hợp như vậy. Okay? It's not if, it is when. You heard that, right? Not if, when. Không có gì là nếu hết trơn á. Bảo đảm thuế sẽ lên quý vị ơi. Thì khi thuế lên, quý vị sẽ làm sao? Quý vị đừng cứ nghĩ trong cái 401k của mình bây giờ 300 mấy ngàn, 400 mấy ngàn mà đủ đâu. It is not. It is not. Okay, you could lose more than 30% of that. Còn như khi đó mà thị trường mà sụp một cái, oh, big trouble luôn. And not enough time to make it back. So, let's protect what you have now. Rồi những cái dư, những cái chỗ khác, grow it, nhưng mà be smart about it. Okay? Okay, rồi, that's it. Cho một chút nhạc. Cho vào một chút nhạc đi.
Feed the duck lại đi. Let's feed the ducks, shall we? Okay, let's all feed the ducks, sis. Oh, that's funky. Phê phê rồi đó. Oh, I love it. Love it. If you like the video, you know what to do. Oh, thumbs up. If you like the video, please give it a like. Show your friends. Show your tax person. Nhiều lúc Leyna nói chuyện với khách hàng nói, ủa tại sao người làm thuế mình họ không biết như vậy? Ask them. Nhiều lúc mấy người mà nói là họ là financial planner nha, họ không biết những cái program, họ không biết cách làm, họ không có những cái bằng, the right licenses to help you. Họ nói sao? Họ nói ra tại vì họ không biết. Okay, so be smart. Remember this Thursday. This Thursday. Hold on, let's go back. This coming Thursday. Ladies and gentlemen, this Thursday, join me for Skincare Over 40. Skincare Over 40. It's going to be good. Look how pretty she is. She's beautiful. Okay, see you later. Good night, everybody.